thoải mái. Du lịch du liếp. Nắng ngồi kia thì nắng. Em xịt. Rồi có cái để về nhà ngắm nhá. Ôi trời ơi. Quá hay. Quả này mà. Quá hay. Đấy. Đi đây chán đâu. Đỡ ơi đi chuyện đâu. Tí nữa, tí nữa. Nước hơ thôi. Mới đây cả chắn cả tú rồi. Đây. Bạn ơi. Đây là bê thùng nước này. Phương. Chân trắng đấy. Chân dài đấy. Túi giãn đấy. Còn ăn trắng thì mặt sáng thế. Đi ăn uống rượu. Tí nữa ăn điều đeo lại mua hết mua khác lên trên thuyền ngồi uống. Mày đại gia thế mày. Đó. Thì hoa hậu người ta chỉ chấm cái mông thôi, còn nó chấm cái gì nữa đâu. Nó quay hoa hậu.